Mấy dòng này chưa hót mà không? Dạ hót rồi nhưng mà chưa căng lửa lắm anh. Còn này thì nó thường rồi. Dễ nuôi hả? Dạ dễ nuôi anh. Con nó đi được. Dạ con này hả? Con đi rẻ không? Cái đó chịu mấy? Nhưng mà mình phải cho nó ăn sâu thời gian nó thì nó ăn nó. Ăn anh cứ bỏ vô 2-3 ngày anh bỏ chán cũng bình thường mà. Con gì? Này thiếu. Thiếu con này nó bậy vậy đó. Dạ không, này nó hót thôi không? Hai con này hót rồi. Em nói cái hàng này là hàng gần bây giờ hay sao? Vậy quá chị đừng. Còn 4 triệu. Mua về để đổ trong mùi đó. Sáng cà phê ăn nó hết. Dạ giấy à. Cái giấy đó rồi mua không có được rồi. Gì nữa mà anh? Gì quay gì trời? Anh đang quay phim. Dạ của anh hả? Đâu mua hết không? Để mấy bị lần dân. Dạ ba.
gì rồi còn em một cái đồ hậu tạo liền cho